Access your free language gifts right now before they expire. First, the Language PDF Welcome Pack. New to the language and not sure where to start? Start with the basics. With our Welcome Pack, you get a bundle of PDFs giving you a quick overview of the alphabet, grammar, key vocabulary, and all the basics you must know. Second, you'll be able to talk about the weather with the new Weather Conversation cheat sheet. You get a simple dialogue that you can use in real life. Download the PDF cheat sheet for free right now. Third, if that cheat sheet was not enough, here's a bonus vocab lesson for weather, over 40 words that you'll know so you can speak about the weather fluently. Fourth, the 32 words you need for language learning. Noun, verb, adjective, sentence, grammar. You'll learn how to say these language-related words and much more in this quick 1-minute lesson. Fifth, must-know Easter vocabulary. Can you say Easter in your target language? You will with this quick 1-minute vocabulary lesson. And sixth, looking for a new language learning app? With the innovative language learning app, you learn language fast through conversations, and you start speaking in minutes because our conversation lessons are just 3 to 15 minutes long. Download innovative language learning for free for the Android, iPhone, and iPad. To get your gifts and language learning resources, click the link in the description below. Download them right now before they expire. Want to speak real Vietnamese from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at VietnamesePod101.com. What's up everyone, it's Linh. Welcome back to VietnamesePod101.com, the fastest, easiest, and most fun way to learn Vietnamese. We've been studying together for like 4 or 5 years, right? And even my Vietnamese teaching improved a lot thanks to you. And in this video today, we're going to talk about a very interesting topic, which is relationship. What are some words, some terms that we can use when being in a relationship with a Vietnamese? And let's find out what they are. Who's single here? Raise your hand. So if you're single, we can say độc thân, độc thân, độc thân, độc thân, okay? So độc thân is simply being single. So if you want to say you're not married yet, we can say chưa lập gia đình, chưa lập gia đình, chưa lập gia đình. In sentence, cô ấy chưa lập gia đình. Cô ấy chưa lập gia đình. Cô ấy chưa lập gia đình. So you see here that we don't use to be verb. Cô ấy chưa lập gia đình, okay? Next one, if you are getting to know someone in Vietnamese, we can say tìm hiểu. Tìm hiểu. Tìm hiểu. Or another word that we can also use is làm quen. Làm quen. Làm quen. In sentence, họ đang trong giai đoạn tìm hiểu nhau. Họ đang trong giai đoạn tìm hiểu nhau. Họ đang trong giai đoạn tìm hiểu nhau. They are getting to know each other. Next one we got đang hẹn hò. Đang hẹn hò. Đang hẹn hò. Đang hẹn hò means in a relationship or dating. In sentence, hai người này hẹn hò nhau lâu chưa? Hai người này hẹn hò nhau lâu chưa? Hai người này hẹn hò nhau lâu chưa? Hai người này hẹn hò nhau lâu chưa means how long have you guys been dating? If you want to say to hang out together, we say đi chơi. Đi chơi. Đi chơi means you just simply hang out together, or you go out on a date, or you go out to have some fun together. Just đi chơi. In sentence, tối nay em rảnh không? Mình đi chơi nhá. Tối nay em rảnh không? Mình đi chơi nhớ. Tối nay em rảnh không? Mình đi chơi nhá. If you want to say you have feelings with someone, in Vietnamese we can say có cảm giác với ai đó. Có cảm giác với ai đó. Có cảm giác với ai đó
Cảm giác here means feelings, but you also can use có tình cảm với ai đó. Có tình cảm với ai đó. Có tình cảm với ai đó. Tình cảm here means love, but it doesn't quite mean love yet. It's just like you have some feelings for someone. In sentence, em cũng có một chút cảm giác với anh ấy. Em cũng có một chút cảm giác với anh ấy. Em cũng có một chút cảm giác với anh ấy. I also have some feelings for him, or I also have some feelings with him. So với in Vietnamese means with. You're sharing that you have something for someone and it's just not quite clear yet, something like that. Thích, thích, thích. In sentence, Nam thích Phương lâu lắm rồi. Nam thích Phương lâu lắm rồi. Nam thích Phương lâu lắm rồi. That means Nam likes Phương for a while. Nam thích Phương lâu lắm rồi. Yêu, yêu, yêu. The classic one, I love you in Vietnamese is em yêu anh. Em yêu anh. Or anh yêu em. Anh yêu em. Depends on who you are. You have to use a proper pronoun. Remember that, okay? Next one, if you're in a relationship and you say that I have a boyfriend, you can say có người yêu. Có người yêu. Có người yêu. For example, I have a boyfriend. Tôi có người yêu rồi. Tôi có người yêu rồi. Tôi có người yêu rồi. If you kind of want to say no to a girl as you are in a relationship already, you can say anh có bạn gái rồi. Anh có bạn gái rồi. Anh có bạn gái rồi. Xin lỗi em rất tốt nhưng anh rất tiếc. Anh có bạn gái rồi. Xin lỗi em rất tốt nhưng anh rất tiếc. Anh có bạn gái rồi. This is what we usually use in Vietnamese when say we want to say no to a girl. Sorry, you're good, but I have a girlfriend. If you're not ready for a relationship yet, we can say chưa sẵn sàng cho một mối quan hệ. Chưa sẵn sàng cho một mối quan hệ. Chưa sẵn sàng cho một mối quan hệ. Chưa sẵn sàng, not ready yet. Cho for một mối quan hệ, a relationship. I'm not ready for a relationship. So in sentence, em không thể làm bạn gái của anh được. Em chưa sẵn sàng cho một mối quan hệ. Em không thể làm bạn gái của anh được. Em chưa sẵn sàng cho một mối quan hệ. Em không thể làm bạn gái của anh được. Em chưa sẵn sàng cho một mối quan hệ. Now let's go fast. Em không thể làm bạn gái của anh được. Em chưa sẵn sàng cho một mối quan hệ. Now if you want to say you commit to a relationship, we say cam kết. Cam kết. Cam kết. The funny thing is in Vietnam we don't really use the word cam kết a lot because it's not really a kind of our culture. When we are in a relationship, we just say I love you and I love you back. That is like a sign of having a committed relationship. Now, if you want to say that you're crazy in love with someone, we say yêu điên cuồng. Yêu điên cuồng. Yêu điên cuồng. Yêu is to love. Điên cuồng, crazily. Yêu điên cuồng. At some point, you'll be fighting or you have some arguments, right? So in Vietnamese, we say tranh cãi. Tranh cãi. Tranh cãi means argue. Another word that you can use is tranh luận. Tranh luận. Tranh luận. We can also use cãi nhau. Cãi nhau. Cãi nhau. Tranh luận is like lowest level
And tranh cãi is a little bit higher, it's a little bit more serious. And cãi nhau is like very serious, fighting. Tranh luận, tranh cãi and cãi nhau. In sentence, họ cãi nhau một tuần nay rồi. Họ cãi nhau một tuần nay rồi. Họ cãi nhau một tuần nay rồi means they've been fighting for a week. Now, after fighting, you'll be making up, you'll be patching up. So in Vietnamese, we say làm lành, làm lành, làm lành. Thế đã làm lành với cô ấy chưa? Thế đã làm lành với cô ấy chưa? Thế đã làm lành với cô ấy chưa means have you patched up with her? Thế đã làm lành với cô ấy chưa? Break up. So in Vietnamese we say chia tay, chia tay, chia tay, chia tay. Cô ấy chia tay bạn trai được 2 năm rồi. Cô ấy chia tay bạn trai được 2 năm rồi. Cô ấy chia tay bạn trai được 2 năm rồi. Long. Sometimes you get back together after a breakup, right? In Vietnamese, we say quay lại, quay lại, quay lại. Quay lại means to get back to someone. Cô ấy vừa mới quay lại với bạn trai cũ. Cô ấy vừa mới quay lại với bạn trai cũ. Cô ấy vừa mới quay lại với bạn trai cũ. If you want to say engage or to be engaged in Vietnamese, we say đính hôn, đính hôn, đính hôn. And engagement is lễ đính hôn, lễ đính hôn. But before that, it has to be a proposal, right? So we say cầu hôn, cầu hôn, cầu hôn. Cầu hôn means to propose, okay? Kết hôn, kết hôn. Kết hôn means to get married. If you want to say that I'm married, we say tôi đã kết hôn. Tôi đã kết hôn. Đám cưới is a wedding. Đám cưới. Đám cưới. And the verb marry is cưới. Cưới, okay? Đám is like an event and đám cưới, a wedding. What else? Ly hôn. Ly hôn. Ly hôn. Ly hôn is a divorce, okay? That's pretty much everything from getting to know each other to a divorce, but we still can quay lại anytime, right? If we still love each other. Let me know what you think at the comment below and what you want to do next in the next videos. Thank you so much for watching. Don't forget to like this video, subscribe to the channel, and visit the website VietnamesePod101.com to get access to your free lifetime account right now and get your real lessons by real teachers. See you in the next one. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Want to speed up your language learning? Take your very first lesson with us. You'll start speaking in minutes and master real conversations. Sign up for your free lifetime account. Just click the link in the description. Want to speak real Vietnamese from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at VietnamesPod101.com. What's up everyone, it's Linh. Welcome back to VietnamesPod101.com, the fastest, easiest, and most fun way to learn Vietnamese. So as you might know, in Vietnamese we've got a lot of small grammar points that are not enough to have one video about one grammar point only. So that's the reason why that I create the 10 grammar point that you might not have known before series. In each episode, I can introduce to you not only one but 10 grammar points so that you have an overview about Vietnamese grammar. Today's episode 2, and let's see what we got today. The first one is nhau. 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 Or we can say cho nhau, to each other or to one another. Họ giúp nhau làm báo cáo. Họ giúp nhau làm báo cáo. Họ giúp nhau làm báo cáo. They help each other do the report.
Họ giúp nhau làm báo cáo. We use nhau for each other. Another one is cho nhau. It's like for each other or one another. For example, họ trao cho nhau những gì tốt đẹp nhất. Họ trao cho nhau những gì tốt đẹp nhất. Họ trao cho nhau những gì tốt đẹp nhất. It means they give each other what is best. Okay? So the first one is nhau. Nhau. Next one is lại. Lại. So lại here doesn't mean again as you might know before, but it means to convey ideas of merging or uniting or closing something together. For example, chúng tôi họp lại để lên kế hoạch cho sự kiện cuối tuần này. Chúng tôi họp lại để lên kế hoạch cho sự kiện cuối tuần này. Chúng tôi họp lại để lên kế hoạch cho sự kiện cuối tuần này. That means we got together to plan for this weekend's event. Next one is ngay. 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 Ngay means like just or right somewhere. For example, bưu điện nằm ở ngay trung tâm thành phố. Bưu điện nằm ở ngay trung tâm thành phố. Bưu điện nằm ở ngay trung tâm thành phố. Bưu điện nằm ở ngay trung tâm thành phố. Có. Có usually means yes, right? And in this situation, it means like to emphasize an action that definitely took place. In English, we can use it as like do or does. For example, hôm qua cô ấy có đến đây. Hôm qua cô ấy có đến đây. Hôm qua cô ấy có đến đây. That means yesterday she did come here. So actually you can say hôm qua cô ấy đến đây. But when you say hôm qua cô ấy có đến đây, it means you want to emphasize the action that she actually came here yesterday. Bằng. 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 Bằng here is to indicate the material from which something is made in sentence. Cái bàn này bằng gỗ. Cái bàn này bằng gỗ. Cái bàn này bằng gỗ. So this table is made of wood. Thứ. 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 Thứ here means like of course or sure. Okay, so in sentence, tối nay anh có tới được không? Có chứ. Tối nay anh có tới được không? Có chứ. So, can you come tonight? Yeah, sure. Tối nay anh có tới được không? Có chứ. Okay. Tối nay anh có tới được không? Có chứ. Đâu. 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 Đâu usually means where, right? But in this situation is placed at the end of the sentence to emphasize the negation, okay? In sentence, anh ấy không biết gì đâu. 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 He doesn't know anything. Anh ấy không biết gì đâu, đừng hỏi anh ấy. He doesn't know anything, don't ask him. Ông không biết gì đâu, đừng hỏi ông ấy. Về. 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 Về means to come home, right? Or to go back to somewhere. But in this situation, về means a preposition. It means like about or relating to or on or of. So in sentence, cô ấy rất thích chia sẻ về công việc của mình. Cô ấy rất thích chia sẻ về công việc của mình. Cô ấy rất thích chia sẻ về công việc của mình. Cô ấy rất thích chia sẻ về công việc của mình. Khỏi. Khỏi. Khỏi.
So khỏi here to indicate a movement from inside, okay? In sentence, ra khỏi nhà. Ra khỏi nhà. Ra khỏi nhà means go out of the house or ra khỏi phòng. Ra khỏi phòng, go out of the room. Khỏi, okay? And the last one, kẹo. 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 Kẹo here means if not or otherwise or else. So in sentence, chúng ta phải đi nhanh lên kẻo muộn. Chúng ta phải đi nhanh lên kẻo muộn. Chúng ta phải đi nhanh lên kẻo muộn. That means we have to go faster, otherwise we'll be late. Chúng ta phải đi nhanh lên kẻo muộn. Okay? Alright, that's it for today. So your homework is to make sentences with each of the grammar points that we've talked about today and leave a comment below, okay? Thank you so much for watching. Don't forget to like this video, subscribe to the channel, and visit the website VietnamesePod101.com to get access to your free lifetime account right now and get your real lessons by real teachers. I'll see you in the next one. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Want to speed up your language learning? Take your very first lesson with us. You'll start speaking in minutes and master real conversations. Sign up for your free lifetime account. Just click the link in the description. Wait! Before we start, do you want a bundle of 30 printable Vietnamese PDF cheat sheets? Teaching you words and phrases for conversations for free? Then click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get access. Xin chào, tôi là Linh. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với VietnamesePod101.com, cách nhanh nhất, dễ nhất và vui nhất để học tiếng Việt. Trong bài học hôm nay, tôi sẽ chia sẻ với bạn về một ngày lễ cổ truyền ở Việt Nam, đó là ngày Tết Đoan Ngọ. Hãy chú ý đến những từ và cụm từ tôi sử dụng nhé. Sau đó, tôi sẽ hỏi bạn một số câu hỏi ở cuối bài học. Tết Đoan Ngọ hay còn được gọi là Tết Đoan Dương được tổ chức vào giờ ngọ ngày mùng 5 tháng 5 âm lịch hàng năm. Tết Đoan Ngọ còn được gọi với cái tên khá dân dã, đó là ngày giết sâu bọ. Hiểu đơn giản, đây chính là ngày phát động bắt các loại sâu bọ gây hại. Rượu nếp là thứ không thể thiếu vào ngày Tết Đoan Ngọ. Theo quan niệm của người xưa, cơ thể con người thường có các loại ký sinh trùng gây hại. Việc ăn những thức ăn có vị chua, cay, chát như rượu nếp có thể loại bỏ chúng. Đặc biệt, nếu thưởng thức món rượu này vào buổi sáng, ngay khi thức dậy thì càng hiệu nghiệm. Ngoài rượu ra, người Việt Nam còn ăn các món ăn khác như bánh giò, thịt vịt, hoa quả, bánh trôi nước. Người Việt Nam còn cho rằng đây là dịp để giải trừ bệnh tật trong thời điểm giao mùa. Ngày Tết Đoan Ngọ là một ngày lễ lớn trong năm. Mọi gia đình đều quây quần để thưởng thức những món ăn ngon và đặc trưng. Bây giờ hãy kiểm tra mức độ hiểu bài của bạn nhé. Tôi có 3 câu hỏi trắc nghiệm dành cho bạn. Hãy ghi nhớ câu trả lời của bạn. Sau đó, tôi sẽ tiết lộ câu trả lời đúng. Câu số 1. Tết Đoan Ngọ diễn ra vào ngày nào? Mùng 5 tháng 5 âm lịch hay mùng 5 tháng 5 dương lịch? Đáp án đúng là mùng 5 tháng 5 âm lịch. Câu 2. Tên gọi khác của Tết Đoan Ngọ là gì? 1. Ngày giết sâu bọ. 2. Ngày giết trâu bò. Đáp án đúng là 1. Ngày giết sâu bọ. Câu 3.
Người Việt Nam thường ăn gì vào ngày Tết Đoan Ngọ? Thứ nhất, rượu nếp. Thứ hai, phở. Và thứ ba, bánh mì. Đáp án đúng là 1, rượu nếp. Chúc mừng các bạn. Bây giờ tôi sẽ đọc lại câu chuyện một lần nữa nhưng chậm hơn. Chúng ta bắt đầu nhé. Tết Đoan Ngọ hay còn được gọi là Tết Đoan Dương được tổ chức vào giờ ngọ ngày mùng 5 tháng 5 âm lịch hàng năm. Tết Đoan Ngọ còn được gọi với cái tên khá dân dã, đó chính là ngày giết sâu bọ. Hiểu đơn giản, đây chính là ngày phát động bắt các loại sâu bọ gây hại. Rượu nếp là thứ không thể thiếu vào ngày Tết Đoan Ngọ. Theo quan niệm của người xưa, cơ thể con người thường có các loại ký sinh gây hại. Việc ăn những thức ăn có vị chua, cay, chát như rượu nếp có thể loại bỏ chúng. Đặc biệt, nếu thưởng thức món rượu này vào buổi sáng, ngay khi thức dậy, thì càng hiệu nghiệm. Ngoài rượu ra, người Việt Nam còn ăn các món ăn khác vào ngày này như bánh giò, thịt vịt, hoa quả, bánh trôi nước. Người Việt Nam còn cho rằng đây là dịp để giải trừ bệnh tật trong thời điểm giao mùa. Ngày Tết Đoan Ngọ là một ngày lễ lớn trong năm. Mọi gia đình đều quây quần để thưởng thức những món ăn ngon và đặc trưng. Bây giờ chúng ta sẽ cùng xem từ vựng và ngữ pháp của bài nhé. Dân dã. Dân dã. Dân dã. It means rural. It's like something very simple and rural, belongs to the countryside. Dân dã. Sâu bọ. Sâu bọ. Sâu bọ. It means insect. Rượu nếp. Rượu nếp. Rượu nếp. It means glutinous red wine or rice wine, and it's a very famous wine in Vietnam. Ký sinh. Ký sinh. Ký sinh. It means parasite. Chua. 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 It means sour. Cay. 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 It means spicy. Chát. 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 It means accurate. Hiệu nghiệm. Hiệu nghiệm. Hiệu nghiệm. It means effective. Bệnh tật. Bệnh tật. Bệnh tật. It means sickness or illness. Giải trừ. Giải trừ. Giải trừ. It means to prevent. Quây quần. Quây quần. Quây quần. It means to gather together. Đặc trưng. Đặc trưng. Đặc trưng. It means speciality of a city or a place. Không thể thiếu. Không thể thiếu. Không thể thiếu. It means indispensable. Now let's take a look at the grammar point. We have được và động từ. Được. Động từ.
It means the passive voice in English. For example, được gọi, được gọi, được gọi, or được tổ chức, được tổ chức, được tổ chức. Trong bài hôm nay, chúng ta đã nói về Tết Đoan Ngọ ở Việt Nam. Các bạn đã nhớ hết từ vựng và ngữ pháp của bài hôm nay chưa? Nếu chưa thì hãy xem lại bài học và luyện tập nhé. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng chúng tôi. Bạn thấy điều gì thú vị nhất? Hãy để lại bình luận cho tôi biết nhé. Và đừng quên like, share và subscribe để đón xem các bài học tiếp theo nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Now that you're finished with this lesson, don't forget, as a free bonus, you get over 30 conversation cheat sheets, but only if you sign up via the link in the description. You'll learn how to have flowing conversations and how to answer the most common questions. You can also print out these colorful cheat sheets to keep as physical study material. So don't miss out on this free gift. Click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get your PDF cheat sheets. Hey everyone, welcome to the Monthly Review, the monthly show on language learning, where you discover new learning strategies, motivational tips, study tools, and resources. By the way, all the lessons and bonuses you're about to see can be downloaded for free on our website. So click the link in the description right now to sign up for your free lifetime account. Okay, today's topic is new topics and talking points, the easiest way to increase your speaking time. If you want to speak your target language better, you'll often hit two specific ceilings that you'll need to get around. The good news is one of them is easy to get around and it involves picking up new talking points. That's why today you'll discover 1. The ceilings you'll hit when speaking in your target language, and 2. How to apply this learning tactic. But first, if you're looking for new free language resources and downloads, here are this month's new lessons and resources. Be sure to download these now before we take them down in a few days. First, all the words and phrases you must know about love. Learn all the words and phrases for romance, love, and dating with this PDF ebook. Yours free just in time for Valentine's Day. And second, the Love Conversation Cheat Sheet. Do you know how to ask someone out in your target language? With this new cheat sheet, master tons of romantic phrases. Download it for free right now. To get your free resources, click the link in the description below right now. They're yours to keep forever. Now to today's topic. New topics and talking points, the easiest way to increase your speaking time. Part 1. Ceilings you'll hit when speaking in your target language. When you start speaking in your target language, one of the most common ceilings you'll run into is running out of things to say. Has that ever happened to you? But another problem that can happen is you'll get good at some conversations, like talking about yourself or why you're learning the language. But how is that a problem if you get good at it? Well, if you get hit with another topic that you can't talk about, then it's game over. Just imagine you're talking almost fluently about topic A. You're impressing the native speakers and everything is going great. But then topic B comes along and you start struggling. The native speakers will quickly realize your language skills are not quite up there. And even though you're quite good, you are still a beginner. It's kind of ironic, right? You can speak almost fluently with one topic, but you freeze up with another. This happens quite often with beginners. So how do you get past this? As a general rule, if you want to extend your speaking time, there are two things you can do. Number 1, learn to talk about new topics or talking points. Or 2, learn to talk more in depth about what you already know. The second one comes slowly over time as you learn new words and grammar patterns. So if you're actively learning a language, you're always working on the second one. But the short-term, easy way to speak more is to have more talking points and be able to talk about new topics. How? Part 2. How to apply this learning tactic. If you want to be able to talk about new topics and have more talking points, then that's exactly where our 1-minute conversation cheat sheets come in. These cheat sheets serve as a primer for new topics and conversations. You'll get brief dialogues for topics like weather, hobbies, and more so that you can use them in conversations.
The second way you can build up your list of talking points is to simply write out topics you like your hobbies or music, or topics you may anticipate in future conversations. Then look for lessons around these topics inside the lesson library. You'll learn conversations that you can then use in real life with native speakers. You can also check out our can-do lessons in the lesson library. These can-do lessons cover specific topics like introducing yourself, talking about yourself, your family, and more. But unlike the cheat sheets, with the lessons, you'll get to hear entire dialogues. You'll hear the native pronunciation, learn how to talk about these topics more in depth, and practice speaking. Again, the goal here is to expose you to new talking points and topics, new conversations, so that you can use them in real life, so that you're not just good at talking about one thing in your target language, and so you can boost your speaking time by a bit. Thank you for watching this episode of Monthly Review. Next time, we'll talk about 3 tactics for maximizing time and making more language progress. If you enjoyed these tips, hit the like button, share the video with anyone who's trying to learn a language, and subscribe to our channel. We release new videos every week. And if you're ready to finally learn language the fast, fun, and easy way and start speaking from your very first lesson, get our complete learning program. Sign up for your free lifetime account right now. Click the link in the description. See you next time. Bye! If you want to boost your vocabulary so you can speak more of your target language, the worst way would be to try and learn all the words. The best way? Through focused vocabulary and phrase lists for everyday topics that you need as a beginner, such as greetings, replying to how are you, and much more. And you can get hundreds of these vocabulary lists for free if you know where to look, because you won't find these anywhere else. So stick around. Today you'll discover 1. How to get our vocabulary lists, 2. How to boost your vocabulary, and 3. All the bonus learning tools you get inside. But first, if you don't yet have access to our language learning system, sign up for a free lifetime account right now. Just click the link in the description to get your free lifetime account. So let's jump in. I'll guide you through our learning system so you get to see exactly what's inside and our members-only study tools. Okay, so let's take a look. So first, let's examine what are the free vocabulary lists. So to access the free vocabulary lists, these are available for all members on the website. You simply go from your main dashboard to the vocabulary drop-down menu at the top of the page here and click on vocabulary lists. So here you'll see a bunch of different categories, a bunch of different themes, things related to certain topics of conversation, holidays, etc. So to access the information inside the list, you can hover over one of the lists and click on View List. So for this one, let's take a look at the common ways to say thank you list. So click on View List, and you'll get this page that has all of the different expressions included on it. So I want to talk a little bit about the different tools that are embedded in the website that you can use to study these vocabulary words. So first, let's take a look at the different icons that are here to the left of each of the expressions. The first is this icon, the speaker icon. If you want to listen to a native speaker say that vocabulary word or say that expression, you can click on this and you'll hear that. Then to the right, you'll see that there's this microphone icon. So you can use this to record yourself saying that vocabulary word. This is super, super helpful if you want to work on your pronunciation. So you can record yourself saying that, and you can compare it to the native speaker's pronunciation, and that's a tool that you can use to make sure that you're pronouncing those new vocabulary words correctly. Okay? So next I want to talk a little bit about this checkbox that's to the left of each of the expressions. So if you click this, you'll notice maybe that these two things just above the word list have changed. So we can do a couple different things with these checked vocabulary words. We can first add selected to flashcards. So if you have a flashcard deck that you're already using to study, you can add any words that you select here to an existing flashcard deck. So if I click on this, you'll see a few things come up. So there are some decks that are already on this account. I could add this new vocabulary word to any one of these, or I could create a new deck with this vocabulary word. So if you already have a flashcard deck that you use to study every day or every week, you can easily add new words from this page, from this very, very easy to use checkbox system, okay? So that's one thing. And then the other thing here is this selected to word bank, add selected to word bank. So if you click on this, the word will go
to your word bank. You'll get a notification that the word was added to your word bank. So your word bank is something you can access from the same drop-down menu up here at the top. If you go to word bank, you will see a list of all of the words that you've added to this bank. So this is something that you can use if you know there's like a certain category or a certain topic that you want to study more, or maybe these words are particularly hard for you, something like that. So if you want to use this word bank, you can do that here. Okay, so the last thing that I want to talk about here is this button up at the top of the screen. This is View as Slideshow. So you can select a few different vocabulary words. You could select the whole list if you want to, and you can click the View as Slideshow button up here. And then you'll get to select some things relating to your slideshow. If you want to hear audio, if you want the loop playback option, and then you can start the slideshow and you'll get to practice in this way too. So there are a number of different tools that you can find right here from the vocabulary list page. So one of these is available, all of these tools are available for each of the different vocabulary lists that we just looked at the main vocabulary list page. So make sure to check these out. And another thing to think about is that if you are a member on our website, of course you can access all of these for free, but we will also sometimes email you vocabulary lists. So for example, if there's a holiday that's coming up, you'll get an email from us that has a bunch of vocabulary related to that holiday. So as you can see, there are a bunch of different ways that you can use these vocabulary lists to study new words, of course, but you can also work on your listening skills and your pronunciation with all of the tools that we have available on our website. If you want a free way to boost your vocabulary and speak more, check out the free vocabulary lists. There are hundreds inside our library, and all you need is a free lifetime account. So, if you want to learn the language and get access to these learning tools and our learning system, sign up for a free lifetime account right now. Just click the link in the description to get your free lifetime account. Great work! Here's a reward. Speed up your language learning with our PDF lessons. Get all of our best PDF cheat sheets and ebooks for free. Just click the link in the description.